đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Gần đây, cảnh khóc của Chương Chiết Hạng và Cung Tuấn trong bộ phim cổ trang Sơn Hà Lệnh đã gây lên chủ đề xôn xao, bàn tán của cư dân mạng. Những cảnh quay của Mỹ Nam khóc thực sự rất đẹp. Cảnh khóc không chỉ để kiểm tra kỹ năng diễn xuất mà thực sự khá khó khăn khi vừa thể hiện được nỗi đau của nhân vật, nhưng vẫn phải đẹp. Nhiều cư dân mạng cho biết họ ấn tượng nhất là cảnh khóc của Tiêu Chiến trong Tình Lệnh. Một số cảnh trong phim rất đau lòng. Anh ấy đã khóc thật sự. Sau đây là tổng kết cảnh khóc từ 9 bộ phim cổ trang có cảnh Mỹ Nam khóc đẹp nhất. Sơn Hà Lệnh của Chương Chiết Hạng được ví như thần tiên, và Trần Tình Lệnh của Tiêu Chiến được xem là có nhiều cảnh khóc khiến khán giả đau lòng nhất. Hãy cùng thế giới showbiz điểm qua 9 Mỹ Nam khóc của màn ảnh Hoa ngữ gồm những ai nào. Dương Dương vai Lâm Động trong Vũ Động Càn Khôn. Dương Dương, một anh chàng đẹp trai không góc chết, đến khóc cũng vẫn rất đẹp trai. Mặc dù đánh giá về bộ phim Vũ Động Càn Khôn không được tốt lắm, nhưng nhân vật Lâm Động của Dương Dương lại được khán giả đón nhận nồng nhiệt. Trước đây anh ấy chủ yếu đóng các vai Mỹ Nam thanh tú, lạnh lùng là nhân vật nội tâm. Lâm Động là vai diễn hiếm hoi có tính cách khác với các nhân vật trước đó. Nó đòi hỏi sự năng động và thể hiện cảm xúc nhiều hơn các nhân vật khác, và những cảnh khóc trong bộ phim này của Dương Dương được mọi người khen ngợi là siêu đẹp trai. Vũ Động Càn Khôn là bộ phim được chuyển thể từ cuốn tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Thiên Tầm Thổ Đậu và do Trương Lê làm đạo diễn. Vũ Động Càn Khôn là câu chuyện kể về chàng trai Lâm Động, Dương Dương. Vốn chỉ là một thiếu niên bình thường, cha của cậu là một cao thủ nhưng bị người khác đánh trọng thương khó có thể phục hồi, từ đó địa vị gia đình ngày càng giảm sút. Dù bị khinh thị và chế giễu nhưng Lâm Động vẫn luôn quyết tâm không ngừng nghỉ, cố gắng rèn luyện chờ ngày báo thù. Trong một lần tình cờ Lâm Động phát hiện được một viên đá thần kỳ giúp mình có thể trở thành thiên tài võ học. Cùng với những người bạn của mình, Lâm Động đã vượt qua hàng loạt nguy hiểm, chiến đấu với những thế lực tà ác và trở thành người anh hùng nổi tiếng thiên hạ. Xoay quanh chàng trai Lâm Động đó là hai cô gái là Ứng Hoang Hoang, Trương Thiên Ái và Lăng Thăng Trúc, Vương Lệ Khôn. Ba người học cùng tạo nên một chuyện tình tay ba đầy bi thương. Dương Dương hiện đang trên phim trường quay phim Khả Thí Thiên Hạ, hợp diễn cùng Triệu Lộ Tư. Đây là bộ phim đánh dấu sự quay trở lại phim cổ trang sau 3 năm của Dương Dương. Qua những bức ảnh được leak ra ngoài, tạo hình của Dương Dương trong phim mới này rất được khen ngợi. Và các cư dân mạng cũng đang háo hức chờ đợi poster chính thức của đoàn làm phim được tung ra để ngắm tràn hắc phong tức đẹp trai của Dương Dương. Trung Hán Lương vai Từ Lệnh Nghi trong Cẩm Tâm Tựa Ngọc. Gần đây, mọi người đang đổ dầm dầm trước nhân vật Từ Lệnh Nghi, vị vương gia dễ thương của Trung Hán Lương trong Cẩm Tâm Tựa Ngọc. Kỹ năng diễn xuất của Trung Hán Lương rất tốt, nhiều phân cảnh mà ánh mắt của anh ấy thể hiện chứa đựng những cảm xúc mạnh mẽ. Cảnh hôn thập nhất nương trong nước mắt của anh ấy thực sự rất tuyệt vời. Đôi mắt chứa đựng sự day dứt đau khổ khiến người xem cũng phải xót xa. Bộ phim Cẩm Tâm Tựa Ngọc lấy bối cảnh thời Minh, thứ nữ là thập nhất nương, Đàm Tùng Vận, tuy địa vị thấp kém nhưng rất có lý tưởng. Nàng cho rằng tầm nhìn của người phụ nữ không nên bị bó buộc vào các quy tắc trong nhà. Nàng hy vọng có thể dựa vào kỹ thuật thêu thùa tinh xảo của mình mà giành được cuộc sống tự do tự tại. Sau khi ngoài ý muốn mà gả cho Vĩnh Bình Hầu đại tướng quân Từ Lệnh Nghi, Trung Hán Lương, nàng dùng tinh thần lạc quan tích cực đối đãi với mỗi một người bên cạnh mình, dựa vào nỗ lực thu phục lòng tin trên dưới nhà họ Từ, kiểm soát lại việc trông nom nhà cửa, quản gia. Trung Hán Lương vừa đẹp trai lại có khả năng diễn xuất tốt, không chỉ trong phim này mà trong những bộ phim trước đây anh ấy đóng. Những cảnh Mỹ Nam khóc của anh ấy có thể tập hợp được thành một bộ sưu tập. Cư dân mạng hiện đang rất kỳ vọng vào bộ phim truyền hình đang quay của anh ấy, Quãng Đời Còn Lại. Đây là bộ phim đánh dấu sự hợp tác lần thứ hai của Trung Hán Lương với Lý Tiểu Nhiễm sau bộ phim Không Kịp Nói Yêu Em. Bộ phim Quãng Đời Còn Lại được chuyển thể từ tiểu thuyết Nợ Em Một Đời Hạnh Phúc của cùng tác giả với Không Kịp Nói Yêu Em là Phí Nhã Tư Tồn. La Vân Hy vai Nhuận Ngọc trong Hương Mật Tựa Khói Xương. Cảnh khóc của La Vân Hy trong Hương Mật Tựa Khói Xương cũng rất kinh điển, và cảnh Mỹ Nam khóc của Nhuận Ngọc đã làm tan nát trái tim của hàng fan phim. Nhân vật này quá đau khổ. Trước sự căm ghét của mẹ kế và người con gái anh yêu, anh đã âm thầm đau khổ và cầu xin Cẩm Mịch hãy ở lại bên anh. Vẻ ngoài xinh đẹp với đôi mắt ngấn lệ của La Vân Hy thật sự đẹp đến nao lòng. Vai diễn Nhuận Ngọc dù là phản diện nhưng thật sự khiến khán giả không thể nào ghét anh ấy được. Hương Mật Tựa Khói Xương là một dự án chuyển thể từ tác phẩm cùng tên của tác giả Điện Tuyến. Vốn là con gái của Hoa Thần nhưng chịu phải kiếp nạn từ nhỏ, Cẩm Mịch, Dương Tử,
bị Hoa Thần dùng thuốc tuyệt tình khiến cô trải qua quãng thời gian 4.000 năm trong sự cô đơn và ngưỡng tưởng không bao giờ có thể gặp được một thiên duyên tiền định của mình. Sau khi tu luyện trở thành tiên nữ, Cẩm Mịch vẫn là một tiên tử trong sáng, thiên chân với vẻ ngoài có mê lực thần kỳ khiến cả Dạ Thần Nhuận Ngọc và Hỏa Thần Húc Phượng, Đặng Luân đều say đắm. Tuy nhiên người đưa Cẩm Mịch đi từ vị ngọt đến vị đắng của tình yêu lại là Hỏa Thần Húc Phượng. Câu chuyện tình của hai người trải qua những khó khăn, trầm loạn của hoa giới, nhưng cho đến khi mọi thứ đã muộn thì Cẩm Mịch mới phát hiện ra tình cảm của mình. Có thể nói La Vân Hy thực sự rất hợp với những tạo hình cổ trang. Anh ấy sinh ra là để mặc đồ cổ trang. Thật sự rất mong chờ bộ phim Hạo Y Hành của anh ấy và Trần Phi Vũ. Hy vọng bộ phim này sẽ không bị thay đổi quá nhiều so với nguyên tác. Nhậm Gia Luân vai Lục Dịch trong Cẩm Y Chi Hạ. Những cảnh khóc của Nhậm Gia Luân cũng rất nổi tiếng, và nhiều cảnh khóc trong bộ phim Cẩm Y Chi Hạ và Mỹ Nhân Mộ Bạch Thủ đã trở thành những cảnh kinh điển. Trong Cẩm Y Chi Hạ, nửa sau của bộ phim thực sự rất ngược, khán giả đã rất ấn tượng với cảnh khóc của anh khi ở trong tù. Trong bộ phim, Lục Dịch đã rơi nước mắt khi đối mặt với Viên Kim Hạ vì cô luôn ở bên anh ấy, chưa bao giờ bỏ rơi anh trong bất cứ hoàn cảnh nào. Kỹ năng diễn bằng mắt của Nhậm Gia Luân thật sự rất tốt. Phim Cẩm Y Chi Hạ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Lam Sắc Sư Phân. Triều đình xảy ra vụ án mất cắp ngân lượng, 10 vạn lượng bạc được dùng để tu sửa cầu đường đã không cánh mà bay. Nữ bổ khoái Viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận, phụng mệnh hỗ trợ Cẩm Y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân cùng đến Dương Châu điều tra, truy tìm số ngân lượng bị mất cắp. Viên Kim Hạ và Lục Diệp vốn không cùng chí hướng, nhưng do việc điều tra vụ án nên phải liên thủ với nhau. Hai người từ chỗ như nước với lửa đã dần có cái nhìn khác về đối phương, và sau đó nảy sinh tình cảm, vòng quay số phận từ đó bắt đầu xoay quanh nhau. Tuy nhiên, sự đời không như mong muốn. Viên Kim Hạ chính là cô nhi của vụ án Hạ Ngôn năm xưa, vốn mang mối thù gia tộc nên đã khiến cô nảy sinh khoảng cách với Lục Diệp. Cuối cùng, hai người đã vượt qua thử thách, bỏ lại thù riêng để cùng đối đầu với kẻ địch, vượt qua những trói buộc của xã hội, dũng cảm đến với nhau. Những cảnh khóc thật sự diễn không dễ, nhất là khi cảnh khóc của các nhân vật nam, nhưng anh ấy đã lột tả hoàn toàn được tâm trạng của những nhân vật này. Bộ phim Nhất Sinh Nhất Thế Mỹ Nhân Cốt đang được khán giả rất chờ mong. Bộ phim này dự sẽ là một câu chuyện đau thắt tâm của bạn, chắc sẽ còn bổ sung thêm nhiều cảnh khóc kinh điển của Mỹ Nam Nhậm Gia Luân nữa. Thành Nghị vai Vũ Tư Phượng trong Lưu Ly. Cảnh khóc của Thành Nghị trong Lưu Ly cũng rất nổi tiếng. Trong bộ phim này anh ấy có thể nói là khóc từ đầu đến cuối phim. Kỹ năng diễn xuất của anh ấy cũng siêu tốt, khóc vì vui sướng, khóc vì đau lòng, khóc vì bất bình, khóc vì bị hiểu lầm, và cảnh khóc nào cũng đều rất đẹp. Lưu Ly là bộ phim cải biên từ bộ tiểu thuyết nổi danh Lưu Ly Mỹ Nhân Sát của Thập Tứ Lan. Phim xoay quanh thiếu nữ tên Trữ Toàn Cơ, Viên Băng Nghiên, trời sinh vốn thiệt thòi hơn người khác. Cô nàng bị khiếm khuyết lục thức, đồng nghĩa với việc sáu giác quan nghe, nhìn, nói, ngửi hay cảm nhận đều không trọn vẹn. Nàng và Vũ Tư Phượng, Thành Nghị, đệ tử Ly Trạch Cung cùng một nhóm huynh đệ sát cánh, gắn bó bên nhau vào sinh ra tử. Mối tình của nàng và Vũ Tư Phượng bị đè nặng bởi những âm mưu từ kiếp trước, nhưng họ vẫn kiên định nắm tay nhau, đối mặt với gió tanh mưa máu. Tư Phượng là nhân vật nam chính có thể nói là đẹp và khổ nhất trong lịch sử phim dòng phim ngôn tình được phát sóng gần đây, không chỉ khóc mỗi ngày mà còn bị học máu mỗi ngày. Một số cư dân mạng còn đặc biệt tổng kết lại cảnh số lần mà nhân vật Vũ Tư Phượng học máu trong 44 tập phim, có tất cả 42 lần học máu. Trong bộ phim này có thể nói nước mắt và máu của Vũ Tư Phượng đã chảy hết, cả một người đầy thương tích. Vương Nhất Bác vai Lam Vong Cơ trong Trần Tình Lệnh. Vai Lam Vong Cơ của Vương Nhất Bác trong Trần Tình Lệnh rất ít nói và không có nhiều cảm xúc, nhưng khi thể hiện cảnh khóc trong phim thì Vương Nhất Bác đã làm rất tốt. Nhiều netizen cho biết một trong những cảnh ấn tượng nhất của họ trong bộ phim Trần Tình Lệnh đó là cảnh Lam Vong Cơ đã rơi lệ khi ôm Ngụy Vô Tiện đang bị ngất đi. Một giọt nước mắt chứa đựng tất cả sự đau lòng và còn hơn cả ngàn lời nói. Thật sự phải nói Vương Nhất Bác khóc rất đẹp. Trần Tình Lệnh là bộ phim truyền hình Trung Quốc được dựa trên tiểu thuyết đam mỹ nổi tiếng Ma Đạo Tổ Sư của tác giả Mạc Hương Đồng Khứu, với hai diễn viên chính là cặp đôi Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến. 16 năm trước, giới tu đạo đứng đầu bởi Kỳ Sơn Ôn Thị hùng mạnh cùng tứ đại gia tộc tu tiên lớn là Cô Tô Lam Thị, Vân Mộng Giang Thị, Thanh Hà Nhiếp Thị và Lan Lăng Kim Thị. Đệ tử của Vân Mộng Giang Thị Ngụy Vô Tiện, Tiêu Chiến, một người sống phóng khoáng, tùy hứng nhanh chóng kết bạn cùng Lam Vong Cơ. Vương Nhất Bác, nhị công tử của Cô Tô Lam Thị, người luôn luôn lạnh lùng, cương trực. Trong cuộc hành tẩu,
Hai người đã phát hiện người đứng đầu Ôn thị là kẻ chủ mưu độc ác đứng sau hàng loạt các âm mưu sử dụng âm thiết để đàn áp các thế gia. Ôn thị trở thành kẻ thù trung bị các gia tộc thảo phạt và chịu thất bại trong cuộc chiến xạ Nhật Chi Chinh. Sau khi trải qua trận chiến, Ngụy Vô Tiện trở thành kẻ phản nghịch đối đầu với các gia tộc tu tiên và được cho là đã chết sau sự kiện huyết tẩy Bất Dạ Thiên khi bị các đại gia tộc vây quét tấn công. Ngụy Vô Tiện xuất hiện trở lại 16 năm sau đó tại Mạc Gia Trang sau khi được Mạc Huyền Vũ hiến xá, tiếp tục cùng Lam Vong Cơ để giải quyết một loạt bí ẩn giết người, cuối cùng tìm ra và đánh bại thủ phạm thực sự. Vương Nhất Bác hiện tại đang dần dần chuyển mình thay đổi hình tượng. Gần đây anh đang tham gia bộ phim điện ảnh Cảnh sát giữ gìn hòa bình Trung Quốc, cùng với Hoàng Cảnh Du và Chương Chiết Hạng, trong vai một anh tràng cảnh vệ. Để vào vai thành công, anh ấy đã cắt ngắn đi mái tóc của mình và chăm chỉ tập luyện thể hình cho phù hợp với nhân vật. Tiêu Chiến vai Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh. Trong Trần Tình Lệnh, Tiêu Chiến có thể nói là khóc từ đầu đến cuối, và mỗi cảnh khóc đều thể hiện những tâm lý khác nhau của nhân vật. Khóc khi đối mặt với huyết hải tang thù của người thân, khóc tuyệt vọng, khóc điên cuồng, khóc vì sự bất công. Khán giả rất đau lòng khi xem những cảnh khóc này, và có thể nói mọi khung hình diễn tả cảnh khóc của Tiêu Chiến đều đẹp đến nghẹt thở. Trần Tình Lệnh có nội dung chính xoay quanh cuộc đời của vị Di Lăng lão tổ Ngụy Vô Tiện, Ngụy Anh, Tiêu Chiến, kẻ mang danh độc ác, vong ân bị chính người huynh đệ của mình dẫn quân tiêu diệt. Ngụy Vô Tiện vốn là người hành xử tùy tiện kể từ lúc sinh thời và chỉ tuân theo quy tắc, lẽ phải không ai khác là chính bản thân mình đặt ra. Thế nhưng, mặc dù người đời ngoài mặt thì liên tục chửi bới, nhiếc móc, nhưng trong thâm tâm vẫn vô cùng sợ hãi vị lão tổ trẻ tuổi này, bởi hắn còn là một kỳ tài trong việc tu luyện tà thuật. Nhưng nào ngờ, Di Lăng lão tổ đội mồ sống dậy trong một thân xác hoàn toàn khác của Mạc Huyền Vũ sau 16 năm bị vây giết, với thân phận của một vị thiếu gia thất sủng của Mạc Gia Trang, và phải buộc tham gia vào trận chiếu trừ yêu, diệt ma của đàn con cháu thế gia tu tiên mặc dù không muốn. Trong cuộc hành trình đó, Ngụy Vô Tiện gặp lại bạn học cũ của với mình Lam Vong Cơ, Lam Trạm, vị hàm quan quân được người người kính trọng. Vốn tưởng rằng như lần trước mình sẽ bị Lam Vong Cơ tiêu diệt một lần nữa nếu như phát hiện thân phận thật sự. Thế nhưng mọi chuyện chẳng ai ngờ khi Ngụy Vô Tiện không hề hay biết rằng Lam Vong Cơ đã cảm mến mình từ lâu, đồng thời vô cùng vui mừng khi biết Ngụy Vô Tiện còn sống. Từ đây nhiều bí mật trong quá khứ cũng liên tiếp phơi bày trong Trần Tình Lệnh. Cảnh khóc có thể được dùng để đánh giá kỹ năng diễn xuất của một diễn viên. Cảnh khóc của Tiêu Chiến trong Trần Tình Lệnh rất kinh điển. Kỹ năng diễn xuất của anh đã được mọi người khẳng định và chấp nhận. Bạn có thể cảm thấy diễn viên và nhân vật đã hoàn toàn hòa vào nhau. Tất cả mọi đau khổ và vui sướng của nhân vật đều được Tiêu Chiến thể hiện rất trọn vẹn. Tất cả đều là xuất phát từ trái tim. Cung Tuấn vai Ôn Khách Hành trong Sơn Hà Lệnh. Cung Tuấn cũng có một số cảnh khóc trong Sơn Hà Lệnh. Ở cuối phim, Ôn Khách Hành đã dùng mình làm thuốc dẫn, dùng võ công mà Bạch Diệp Y truyền cho để cứu Chu Tử Thư. Ở đoạn cuối phim, Ôn Khách Hành đã dùng ánh mắt để nói chuyện với Chu Tử Thư, nói lời tạm biệt với anh. Cảnh này đã khiến cho rất nhiều fan của bộ phim này đã phải rơi lệ theo Ôn Khách Hành. Sơn Hà Lệnh được chuyển thể từ tiểu thuyết Ăn Khách, Thiên Nhai Khách của Viết. Bộ phim là câu chuyện tình cảm của Chu Tử Thư, Chương Chiết Hạng, thủ lĩnh Thiên Song đứng trên vạn người chỉ dưới một người, và Ôn Khách Hành, Cung Tuấn, kẻ đứng đầu của quỷ cốc ghê giận. Cả hai sẽ trải qua quá trình làm phiền, trọc khuấy lẫn nhau, sau đó là song hành trong những trận chiến để có được cuộc sống hạnh phúc. Cung Tuấn trở thành Mỹ Nam cổ trang thế hệ mới nhờ vào bộ phim Sơn Hà Lệnh. Diện mạo và trang phục của anh ấy ngày càng trở nên xinh đẹp và quyến rũ. Dù có một vài cảnh khóc trong phim, hơi ngượng ngùng bị một số ít cư dân mạng phản đối, nhưng không thể phủ nhận rằng Cung Tuấn đã diễn tả thành công nhân vật Ôn Khách Hành, làm cho nhân vật này sống dậy từ trong tiểu thuyết ra đời thực. Chương Chiết Hạng vai Chu Tử Thư trong Sơn Hà Lệnh. Một số cảnh khóc của Chương Chiết Hạng trong Sơn Hà Lệnh đã làm dấy lên các cuộc thảo luận sôi nổi. Trong phim, Ôn Khách Hành sau khi đã báo thù cho cha mẹ, đã cùng Chu Tử Thư uống rượu tâm sự với nhau về nỗi sợ đè nén trong lòng nhiều năm của mình, và cả nỗi sợ Chu Tử Thư sẽ rời bỏ mình. Chu Tử Thư đã an ủi Ôn Khách Hành khi đang say rượu, rồi lặng lẽ rơi lệ. Giọt nước mắt nhỏ này chứa đựng quá nhiều cảm xúc. Chương Chiết Hạng khóc thật sự rất đẹp. Sơn Hà Lệnh kể về thủ lĩnh Thiên Song Chu Tử Thư, Chương Chiết Hạng, vì mưu cầu tự do, không tiếc dùng mạng để rời khỏi tổ chức. Lúc mạng sống không còn lâu gặp được Ôn Khách Hành, Cung Tuấn, cốc chủ quỷ cốc một lòng muốn tiêu diệt thế gian. Hai người vì rơi vào phân tranh của giang hồ mà quen biết nhau, cuối cùng trở thành sự cứu rỗi của cuộc đời nhau. Một âm mưu, hai chi kỷ, năm mảnh bảo tàng hợp lại, ân oán 20 năm, giấc mộng giang hồ ngàn vạn năm.
Còn có cảnh khóc mà Chu Tử Thư kể chuyện đã hại chết tất cả anh em trong Tứ Quý Sơn Trang, khóc rất đau lòng. Còn những cảnh rơi lệ trong âm thầm của nhân vật này nữa, những cảnh khóc này đều rất đẹp. Bạn thấy sao về danh sách 9 Mỹ Nam khóc đẹp nhất này? Có ai mà bạn yêu thích trong danh sách này không? Hoặc bạn muốn bổ sung thêm ai vào danh sách này? Hãy cùng chia sẻ với mọi người nào.